Liệu rằng sớm hay vô tình mắt chạm nhau, chắc sẽ nhói lòng vẫn còn đau, chắc sẽ nhắc nhớ những ngày xưa tầm ta để giữa chiều mưa ngây ngẩn mình nép thật lâu. Đừng vội bước khi đã không muốn rời nhau, hay là yêu nhức mới bắt đầu. Cũng đã bao lâu chưa còn được cảm giác ôm ấp trong lòng, ta chính là đã mắc nợ nhau.